Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của tuyệt thế đường môn 2, Hoắc Phúc Hạo đã lần nữa có một màn lột xác kinh người. Lần này, hắn được Eli Khắc Tư trợ giúp cùng Phệ Linh Khắc Đao dung hợp và mở ra con mắt thứ ba. Vậy quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nha. Còn nhớ lúc trước, Chu Y đã dẫn bọn hắn đến một buổi đấu giá tại thành Tinh La. Lúc bấy giờ, Hoắc Phúc Hạo đã chốt được một thanh khung đao bị dính lời nguyền tên là Phệ Linh Khắc Đao. Bởi vì độ nguy hiểm mà bảo vật này đã được người bán công bố từ trước, nên Chu Y đã chưa đưa cho Hoắc Phúc Hạo mà dùng hồn đạo khí chữ vật cấp 4 để tạm thời bảo quản nó. Thế nhưng, trước khi trận bán kết diễn ra, cô đã phải tìm đến Hoắc Phúc Hạo trao đổi bởi vì khung vật đó không ngừng tấn công vào túi chữ vật của cô, khiến nó bị vỡ. Vì thế hiện tại, Chu Y không còn cách nào bảo quản được vật này. Mà ngay khi ấy, cảm nhận được khí tức của sinh linh kim, Eli Khắc Tư đã lập tức chiếm quyền điều khiển cơ thể Hoắc Phúc Hạo và giúp hắn phá giải lời nguyền. Lúc này, Thiên Mộ Băng Tầm và Băng Đế cũng cảm nhận được một luồng khí tức nguy hiểm tiến vào bên trong tinh thần hải, nên cả hai đang chuẩn bị cách đối phó. Cũng may, Y Lão đã lên tiếng ngăn bọn họ lại. Mà ở bên ngoài, Chu Y bất ngờ thấy cả người Hoắc Phúc Hạo phát sinh biến hóa. Ánh mắt Hoắc Phúc Hạo đã chuyển thành màu xám, nhìn vào sâu đôi mắt kia, Chu Y cảm nhận được ẩn sâu trong sự tĩnh lặng là một luồng khí tức vô cùng thần thánh. Thế nhưng, cũng ngay sau đó, cô đã bị chìm sâu vào thế giới màu xám bên trong đôi mắt kia. Nếu ai nhìn thấy sẽ tưởng rằng Chu Y lúc này chẳng khác gì một cái xác không hồn. Quay trở lại bên trong tinh thần hải của Hoắc Phúc Hạo, khi Eli Khắc Tư phóng xuất tinh thần lực màu xám của mình lên thanh Phệ Linh khung đao, nháy mắt sau, thanh đao khắc ấy đã run rẩy kịch liệt. Nương theo đó, giọng nói thất kinh của ông cũng vang lên. Thật không hiểu nổi, có người lại rót tàn niệm vào nguyền rủa sinh linh kim, hay vì người này cảm nhận được bên trong khối sinh linh kim này có nguồn năng lượng khổng lồ nhưng lại không biết cách nào sử dụng nên mới làm bừa như vậy chăng? Ta sẽ tịnh hóa sinh linh kim này, xóa bỏ hết mọi tạp chất dơ bẩn để nó có thể trở về vẻ thuần khiết đầy khí tức sinh mệnh như cũ. Nhưng theo lời nói của Y Lão, quá trình tịnh hóa cũng liền diễn ra, từng tia khí hung ác từ thanh khung đao không ngừng bay ra, hệt như muốn cắn nuốt thay đổi số phận của mình. Quá trình này diễn ra rất nhanh, sau khi bị tịnh hóa, Phệ Linh Khắc Đao đã mang một diện mạo mới hoàn toàn tinh khiết. Lúc này, Chu Y mới chợt bừng tỉnh, nhận ra sát khí trên hung vật kia đã biến mất nên cô cũng trao nó lại cho Hoắc Phúc Hạo bảo quản. Sau khi vui vẻ cầm thanh đao kia trở về phòng, Y Lão đã giúp hắn cùng nó dung hợp. Hoắc Phúc Hạo đặt Phệ Linh Khắc Đao lên trên mi tâm của mình. Khi thanh đao vừa tiếp xúc với da thịt, hắn liền cảm nhận được một hơi thở ấm áp. Ngay sau đó, một tia tinh thần lực kỳ dị từ ấn đường của hắn bay ra, rót vào thanh đao khắc. Nháy mắt, thanh đao bừng sáng, từ nó tỏa ra một hơi thở sinh mệnh vô cùng mạnh mẽ. Hơi thở đó bay thẳng đến ấn đường, rồi tiến vào cơ thể Hoắc Phúc Hạo. Hắn cảm nhận được mọi thứ trong cơ thể mình đang dần dần thay đổi, kinh mạch co giãn, lực phủ ngũ tạng trở nên cứng cỏi, xương cốt cũng cứng rắn hơn. Mà thế giới tinh thần của hắn cũng không ngừng tăng trưởng phạm vi với tốc độ kinh người. Thế nhưng, cũng trong lúc đó, đầu Hoắc Phúc Hạo đột nhiên cảm nhận được có một cơn đau bất ngờ ập đến. Cảm giác như có hàng trăm hàng nghìn cây đinh thép đang đâm thẳng vào đầu hắn vậy. Nỗi đau này khó chịu hơn gấp trăm lần khi hắn dung hợp với hồn cốt thân thể của Băng Bích Đế Hoàng Hạt. Sau một thời gian dung nhập, cảm giác đau đớn xé nát tâm can bỗng trở nên vô cùng ấm áp, dễ chịu. Nhưng theo đó, ý thức của Hoắc Phúc Hạo là một lần nữa sống lại. Hắn phát hiện trên trán bỗng xuất hiện thêm một con mắt kỳ lạ. Trong mắt kia màu xám nhưng mơ hồ lại tỏa ra tia sáng ánh kim. Khi con mắt đầy nhấp nháy, Hoắc Phúc Hạo liền trông thấy mọi thứ trước mặt mình bỗng trở nên tang thương và thâm thúy, đồng thời cũng cảm nhận được hết thảy hơi thở của sinh mệnh. Thấy hắn cùng con tằm và con bọ cạp kia thất kinh, Eli Khắc Tư cũng lên tiếng giải thích. Thanh hung đao kia thực chất là sinh linh kim, nói chính xác là do sinh mệnh lực hội lại trong một thời gian dài hóa thành thể rắn. Mỗi một khối sinh linh kim chính là một thế giới, mà ta mượn dùng năng lượng của sinh linh kim cũng giống như đã phong ấn nó tại tinh thần hải này. Sau này, tốc độ tu luyện tinh thần lực của Vũ Hạo sẽ tăng gấp 3 lần so với trước đây. Hơn nữa, tinh thần lực của hắn có thể nói là bất tử bất diệt, cộng thêm việc cơ thể từng được sinh linh kim gột rửa, bất kể bị thương gì thì đều có thể tự chữa trị. Bây giờ, hắn có muốn đi gặp tử thần cũng không dễ nữa rồi. Sau đó ông cũng quay ra nói với Hoắc Vũ Hạo. Con mắt thứ ba của ngươi cũng chính là sinh linh nhãn, khi nào ngươi muốn sử dụng, chỉ cần tập trung ý thức thì sẽ có được năng lực của đao khắc. Hơn nữa, từ giờ trở đi, sự tồn tại của ta cũng xem như là một vũ hồn thứ ba của ngươi, là một vũ hồn độc đáo vì ta không thể phụ thêm hồn hoàn. Có thể nói, mở ra con mắt thứ ba cũng là lúc Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn lột xác. Các bạn có thấy thông tin này hữu ích không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.